Chào các bạn, hôm nay mình cùng các bạn vào bếp làm món kem chuối. Nguyên liệu mình chuẩn bị khoảng 5 quả chuối, một gói sữa tươi, loại này là mình dùng cái loại có đường, 100 dừa bào sợi, 40g bột năng, 1/3 lon nước cốt dừa, khoảng 100g sữa đặc có đường, 100g lạc mình đã rang và đã đập dập, 50g đường, khoảng 5g vừng mình đã rang chín, với lại một chút muối, khoảng 1/5 thìa cà phê muối với một chút vani, hương vani và ít túi ni lông. Bây giờ mình cho tất cả nguyên liệu này vào xo, xong rồi để mình cho lên bếp mình nấu chín. Mình cắt sữa. Sữa, cho một chút muối, còn cái vani thì mình để lên chốc mình mới cho đường, mình cho bột năng, mình khoán cho tan thì mình cho lên bếp mình đun. Nếu các bạn không cho sữa tươi thì các bạn cho nước khoảng 200ml nước. Đây thì mình cho cả nó khoảng 220ml. Sau khi mình đã cho tất cả các hỗn hợp vào son, bây giờ mình bắt lên trên bếp mình đun đến khi nào là nó sôi, khoảng 3 phút thì mình cho ra. Đấy, đều tay nữa là nó bị bón, ném xuống đáy son. Đây, sau khi mình ngoáy đã sôi như thế này, dẻo bánh mình được rồi này các bạn. Mình cho một tí vani vào, mình hạ lửa tắt lửa và mình cho ra. Bây giờ trong thời gian chờ đợi cho cái bột kia nó nguội thì mình bóc chuối. Bây giờ mình bóc xong mỗi quả mình tách đôi rồi. 1, 2. Để cho cái kem nó bé, và cả quả cái quả chuối này thì nó to quá. Bây giờ mình dùng cái miếng ni lông như thế này. Nếu các bạn không que thì các bạn đã cắm cái que, nhưng mình không que thì mình làm các bạn có rất là
Ít lại. Cho ít sợi. Gấp nhé. Đây sau khi mình đã làm xong rồi, bây giờ mình cho vào ngăn đá tủ lạnh khoảng 6-7 tiếng thì mình cho ra ăn được các bạn. Trông rất là ngon. Bây giờ mình em cho vào trong ngăn đá.